Đến giờ rồi. Ok, em nghĩ là đến giờ đó thì bên YouTube mình start live chưa Ok, ta? Sẵn sàng rồi. Ok, rồi, bắt đầu ha. Mọi người bắt đầu admit mọi người vào trong Zoom giúp em nhé. Ủa, vậy là đã admit. Ok. Um, Ok, thế thì mình sẽ bắt đầu ha. Chào mừng mọi người đã đến với cả buổi webinar ngày hôm nay. Mình tên là Quỳnh Anh, một thành viên đại diện của Viet UX-PM. Mình rất vui và hân hạnh chào mừng các bạn tham gia buổi ngày hôm nay. Cá nhân mình và Viet UX-PM rất cảm kích vì team một năm vắng bóng không có một webinar nào, nhưng mà lần này bọn mình vẫn được mọi người ủng hộ và chào đón với 400 lượt RSVP cho sự kiện lần này. Cho nên là để kick off việc cái buổi ngày hôm nay thì mình muốn mời các bạn vào tham gia qua Slido để mình có một cái phần icebreaker nhỏ nhỏ để chuẩn bị cho event ngày hôm nay nha. Thì mình có để cái phần đó ở trên chat rồi, và ngoài ra thì mình sẽ chia sẻ màn hình để mọi người có thể scan code hoặc là nhập code vào nhé. Ok, thì đây là phần icebreaker của mình ngày hôm nay, thì mọi người có thể scan QR và mình sẽ start cái poll này luôn. Mọi người có thể cho mình biết hiện tại là mọi người đang xem webinar từ đâu không ạ? Okay. Oh, wow. Okay, YouTube is a good one. YouTube is very valid, good one. Okay. Wow. bao nhiêu người đến từ Sài Gòn. Yeah, yeah. Đa số luôn á. Trời ơi. Oklahoma. Có một bạn để Bạc Liêu, còn để Việt Nam thì chắc là Bạc Sure là Bạc Liêu ở Việt Nam chứ không phải ở chỗ khác. Yeah. Có Đức này, có Đà Nẵng, có Hawaii. Có một người. Ờ, Hồ Chí Minh, ở Việt Nam, Hồ Chí Minh City. Wow, thật là nhiều mọi người bạn đang ở Sài Gòn ha. Đức này. Đa số mọi người đều đến từ Sài Gòn. Hết 10 giờ đêm rồi, giờ vẫn còn đang ngồi check in. Nice. Ô, cũng nhiều bạn đang ở Đức nha. Bắt đầu cũng nhiều bạn đang ở Đức này. Cũng một vài bạn cũng đang ở Mỹ nữa. Chúng ta có Texas, Hawaii. Bạn nãy mình thấy Oklahoma City này. Ok. Mình có một câu hỏi tiếp theo mà mình cũng thắc mắc, không biết các bạn có thể giúp mình được không? Thì mọi người có thể chia sẻ cho mình về occupation hiện tại của mọi người, công việc hay nghề nghiệp của bạn, hoặc là nếu như mà bạn đang làm ở vị trí kiểu là sinh viên hay là gì đấy, vì bạn có thể nhập student hoặc sinh viên được ha. Product owner. Wow. Ok. Wow.
Okay. Và chúng ta có Product Owner, Product Manager, có Tech Risk Consultant, có Sales, có Software Engineer, có UI UX. Có khá các bạn là đang là student này. System Analysis, Business Analysis, Scrum Master. Nói chung là đa dạng, rất nhiều bạn. Dạ, cái thứ nhất là cái mà ghi là Aspire Product Manager. Yeah. Yep. Financial Analyst cũng có nha, Marketing Analyst. Wow. Toàn những con người có background nó khá là khủng khiếp. Trời ơi. Data Product Manager. Ok. Ok. Working student. Ok. Product trainee. Được á. Project manager cũng nhiều bạn. Software engineer. Ok, mình sẽ sang một câu hỏi khác. Câu hỏi cuối cùng cho cái buổi icebreaker ngày hôm nay. Đó là sản phẩm digital hoặc là sản phẩm, nói chung là sản phẩm nói chung được, không nhất thiết phải digital. Là bạn yêu thích là gì? Bonus point nếu mà sản phẩm đó đến từ Việt Nam. Đó. Zalo. Ok, có SS Market này. Instagram cũng có. Wow, ok. Momo, Tiki, Netflix, nice. TikTok, Tinder, Mean. Ok. Telegram, Momo. Nice. Airbnb, Canva, Bumble. Wow. Bow.com, cái này mới, mình chưa thấy cái đấy bao giờ ha. Telegram cũng có này. Chợ tốt. Ok, Spotify, TikTok. Airbnb, Databike. Oh, okay. That bike too. Electric bike made in Vietnam. Được. Spotify. Ok. Anh chị có sản phẩm gì anh đang yêu thích và đang dùng không? Sản phẩm đang yêu thích mà phải là digital mới được đúng không? Nghĩa là không phải là như là cái ấm nước hay là Digital cũng được, hoặc là nếu mà nó merge ví dụ như kiểu Alexa cũng là một ví dụ. Không phải là cái sản phẩm mà anh có là dùng everyday là cái kettle, cái gì này là cái đồ mà đun nước để mà pha cà phê. Tại sáng nào cũng pha cà phê. nó cái Anh đang thấy sorry cái kettle nó cũng nhỏ thôi, nhưng mà được cái là nó boil water rất là lẹ, mà nó giữ cái nhiệt độ ở đúng cái nhiệt độ rất là lâu. Chẳng hạn như là pha cà phê mà để nước mà nó nóng quá thì cà phê sẽ bị đắng, cho nên giống như là nó giữ nhiệt độ tại đúng một cái, như là chẳng hạn như là
90 độ F hay sau đó nó cứ giữ hoài thì nó sẽ khi mà đổ vào cà phê nó không có bị đắng này nó đi cái dùng mỗi ngày. Wow, nice, yes. Like nó có cái digital feature gì không, kiểu có một cái app để mình có thể đặt là khi nào cái đấy nó turn on hay turn off hay cái gì không, hay là nó Cái đó vẫn là khá là good feature để mà add, nhưng mà cái Kindle của anh có thì rất là dumb, nó không có smart như nó chỉ có làm đúng một job thôi là đun nước tới một cái nhiệt độ mà mình thích, xong rồi cái giữ cái nhiệt độ đó cho đến khi nào mà mình gọi là cancel nó không mình, tại vì cái hay là nhiệt độ đó mà hạ xuống cái nó lại chạy máy lại để mà nó make sure là cái temperature nó reach to certain point, nó keep that for the longest time, chứ nó không có okay. làm được gì khác. Cái đó really good, cái đó làm được một job thôi mà do really well. Yeah, I mean that's all what we need in a good product, right? Ok, thế thì mình cảm ơn các bạn đã tham gia vào buổi icebreaker vừa rồi. Thì mình sẽ đi luôn vào buổi webinar ngày hôm nay. Mình muốn cho các bạn biết, mình muốn giới thiệu cho các bạn biết về Viet UX-PM một tí. Thì nếu như các bạn chưa biết thì Viet UX-PM là cộng đồng toàn cầu với hơn 4.000 thành viên. Bây giờ từ 20 quốc gia khác nhau dành cho người Việt chúng ta cùng nhau chia sẻ cởi mở và có tính xây dựng từ A tới Á, các chủ đề liên quan đến product management, quản lý sản phẩm hoặc là user experience, trải nghiệm người dùng, không giới hạn ngành nghề hiện tại hay là vị trí địa lý của bạn. Ngày hôm nay chúng ta vui mừng được chào đón anh chị Hoang, hiện đang là Senior Product Manager tại Microsoft. Trước khi tham gia đội ngũ ở Microsoft thì anh đã xây dựng và điều hành quá trình phát triển và sản xuất sản phẩm ở nhiều công ty khác nhau như là Ignite, Hitachi và là Amazon. Tuy nhiên thì đấy mới chỉ là bề nổi thôi. Mình rất mong hôm nay các bạn sẽ hiểu sâu thêm về quá trình phát triển sản phẩm và các technical skill mà mỗi product manager cần có. Buổi webinar ngày hôm nay của chúng ta thì sẽ chia ra làm 2 phần. Khách mời của chúng ta sẽ thuyết trình trong khoảng tầm 45 phút tới 1 tiếng, và phần còn lại chương trình sẽ là cơ hội để các bạn có thể giao lưu trực tiếp với cả anh chị Hoàng. Phần Q&A, ngôn ngữ ngày hôm nay của chúng ta sẽ là bằng tiếng Anh là chủ yếu. Tuy nhiên khi mà các bạn giao lưu với cả anh chị Hoàng thì hoàn toàn có thể hỏi bằng tiếng Việt lẫn tiếng Anh, tùy mọi người. So without any further ado, em mời anh chị Hoàng có thể bắt đầu buổi webinar ngày hôm nay ạ. Cảm ơn em. Share the screen. Rồi mọi người có thấy cái screen share của anh không, hay là vẫn chưa lên? Em có thấy rồi nha. Thấy đúng không, phải thấy cái screen khác để Thấy đúng rồi, có thấy gì đúng screen rồi, đúng đúng cả. rồi. Okay. Yeah, Make sure. thấy đúng rồi, không phải lo. Alright. Yeah. Yeah. Alright, chào các bạn. Như là Quỳnh Anh có giới thiệu thì chắc là mình xưng mình cho nó dễ, mình tên Trị. Trị là TRI nặng, không phải là Tree. Đánh không có dấu, có gì người gọi là Tree for initially, nhưng mà thật ra tên là dấu nặng. Trước khi mà mình đi vào cái real content của cái slide thì mình muốn nói some very quick introduction. Thì mình sinh ra ở Sài Gòn, học Cornell University, both cái bằng cử nhân bachelor và bằng master. Cử nhân thì mình học về electrical and computer engineering, còn cử nhân thì còn master thì học về engineering management. Rồi có mình có intern ở Intel, tại vì lúc mà mới học thì học ngành electrical engineering thì Intel là one of the bigger like hardware companies. Is intern as a hardware engineer đó for cái summer. Xong rồi cái summer tiếp theo thì mình intern at Cisco as a software engineer, so like slightly different. Hay vì làm về phần cứng thì gọi bên Cisco là phần mềm. Xong rồi cái summer cuối cùng trước khi tốt nghiệp bachelor thì có intern ở Amazon Lab. So cái này là Amazon mà nó là cái hardware lab, cái lab mình nó làm Echo hay là cái máy mà Kindle, hay là cái nó còn một cái gì ta, còn một cái con Astro robot, rồi like some anything mà hardware related thì nó làm ở cái lab này, nó không phải là cái Amazon.com mà mọi người hay biết. Xong rồi sau đó thì sau khi làm mấy cái internship thì khi mà ra trường thì mình làm
product manager ở Hitachi, cái logo màu đỏ đỏ kind of funny. Rồi sau đó rồi làm tiếp ở Ignite là cái like mid-size late stage startup. Rồi sau đó thì bây giờ hiện recently thì mình làm ở Microsoft as a product manager. Vậy thôi thì I guess tiếp theo thì để vào cái the meat of cái presentation này thì mình muốn là start with cái takeaway, chẳng hạn như bạn nào có bận gì thì đọc cái slide này thì đọc ba cái điều này là bỏ đi được rồi, không cần phải tiếp tục go on với cái webinar. Thì có ba cái điều takeaway mà mình hy vọng là sau khi mà ngày hôm nay mình chia sẻ xong thì các bạn có thể biết hay là có hợp biết mà maybe là có thể hiểu hơn về cái process product development hay là cái mà product manager position in general. Thì cái điều thứ nhất là there is no one like universal way of how companies build product. So mỗi một cái công ty thì mình thì cũng may mắn là làm được nhiều chỗ, ranging from cái công ty mà nhỏ đến công ty lớn, đến công ty mà like hardware companies or like software companies. Mỗi một thời gian mà mình ở từng cái công ty này, mình thấy là mỗi công ty nó xây dựng một cái product khác nhau, mà không có một cái process nào giống cái process nào hết. Mỗi công ty có một cái cách riêng của nó. Và mình sẽ lát nữa mình sẽ chia sẻ lý do tại sao hay là tại sao lại khác nhau. Và cái điều thứ hai nữa là hồi nãy mình trước khi mà vào cái presentation mình thấy mấy bạn có nói là mấy bạn làm product manager hay là product trainee hay là còn nói con cái nữa là product owner. Thì cái product manager là một cái vị trí mà rất là nó gọi là như là broadly defined, nghĩa là nó không có một cái set gọi là here are the things mà product manager do, mà mỗi một cái position nó rất là như nó có một cái umbrella để mà nó describe what the product manager do. Không có một cái product manager nào giống cái product manager nào hết. Một cái product manager mà rất giỏi ở ví dụ như là Google chẳng hạn, có thể là khi mà qua công ty khác như là maybe Facebook hoặc Microsoft cũng có thể struggle, có thể không có làm giỏi như vậy, tại vì cái vị trí này nó được gọi là định nghĩa rất là khác nhau giữa các công ty khác nhau. Và even within cái công ty the same companies, there can be like people with a product manager title but then have a totally different day, totally different responsibility, different product. Mình sẽ lát nữa mình sẽ nói thêm lý do tại sao. Rồi cái câu hỏi cuối cùng là PM có phải like technical hay không, thì cái câu trả lời mà ngắn gọn là PM nên có some sort of technical, nhưng mà không có cần phải gọi là very very technical, like không cần phải là dig deep down into like the code or like really understanding how different things come together. Nhưng mà nó really depends on là how technical a product manager should be, và nó depends on cái product mà người ta manage, depend on cái company, depend on cái culture, a lot of different things. It also depends on cái the way cái company nó build cái product nữa, tại vì there's some companies mà set up cái product development process in a way mà nó cần PM phải technical. Nhưng mà có một cái ví dụ khác mà nhiều sometimes PM doesn't have to be technical to do that job at all. Thì cái này là ba cái mà takeaway mà mình muốn các bạn hopefully là sẽ learn được từ cái buổi thuyết trình này. Thì để mà vào để mà to start á, thì tại vì cái title của cái presentation này là product development process, thì chỉ muốn nói quickly là cái how a company define cái product development process, nó really là nó change how cái product manager interact with the rest of the organization. Nó define how cái người PM phải how they spend their time, how they're going to contribute value to the rest of the companies, how do you grow, how do you get promoted. There's a lot of things mà nó tie to cái product development process, mà nó largely affect product manager. Maybe là affect more than những cái vị trí khác, ví dụ như là software engineer chẳng hạn. Cái mà product development process may not like affect them as much as product manager, which is a really interesting and broadly defined position.
Thì với đó thì mình có ba câu chuyện để mà mình muốn chia sẻ với các bạn. Thì khi mà mình nghĩ là mình sẽ làm slide như thế nào, thì mình nghĩ là cái cách dễ nhất để mà gọi là trao lại kiến thức, đó là kể chuyện nó dễ hơn là bỏ slide với a bunch of technical stuff. So hopefully cái này là cái better way để các bạn hiểu được cái ba cái điều take away mà mình nói hồi nãy. Thì ba câu chuyện thứ nhất là như hồi nãy mình có nói là mình có spend một cái summer thực tập ở lab 126 của Amazon. Thì cái này là cái lab này, cái main product của người ta là Kindle devices, like the one in the picture, or they also do like Amazon Echo, and then Echo has like a suite of Echo product, and same thing with Kindle. Thì um, cái cái điều kind of interesting about cái mùa summer này á là chỉ có 3 tháng thôi, nhưng mà cái mà mình học được đó là cái process của Amazon rất là interesting. One thing mà nó stay the same between Amazon Lab và Amazon.com là người product manager là người ta viết một cái set of document, người ta gọi là working backward document. Có nghĩa là người PM phải viết cái gọi là press releases. Rồi cái document khá là interesting to read, chẳng hạn như là imagine là ngày mùa summer 2020, Amazon Lab release cái Echo, Echo XYZ and do certain things. Sau đó thì nhưng mà viết một cái document như là actual press release mà Amazon would have to write khi mà cái product release. Sau đó rồi người ta sẽ mang cái document đó, người ta sort of shop around, showing different team, different VP, and going through multiple layers, and then nó cũng go through another process, nó gọi là phải assess how big the opportunity that is. And product manager Amazon cũng khá là interesting, tại vì người ta phải own một cái nó gọi là pricing strategy, nghĩa là giống như là phải state là how Amazon gonna make money, based on the product you are working on, and what is the pricing strategy look like. Thì cái pricing strategy này nó kind of interesting, tại vì sometimes là doesn't have to be là gọi là monetary money, right? Like sometimes nó chỉ có thể là cái pricing strategy là có thể là nó free, nhưng mà in turn thì Amazon có thể gain XYZ, certain thing. Tại vì cái interesting about cái hardware companies đó là khi mà người ta release every time mà có một cái new hardware release á, là cái tụi mà software team á, là nó phải continue to manage cái software update for cái hardware đó, right? Giống như là các bạn nào mà có iPhone iPhone 5, iPhone 6 vẫn nhận được update từ Apple, right? Like, nghĩa là even if là các bạn mua cái product đó like years ago, các bạn vẫn continue to receive update. So cái team mà mình intern đó là cái team nó làm software for hardware. So every time mà có một cái hardware device release thì cái tụi software team phải continue to working on existing product, working on maintaining and running update, and also like at the same time, that's another process, another team within the software organization that working on brand new software for brand new and marquee devices that haven't been released yet. Thì cái process mình nói dưới đây là sorry, that's another one. Sau khi mà PM working on a bunch of working backward documents thì phải work with another person, có một cái title là Technical Program Manager. Thì các bạn có thể imagine là cái team hardware cái hardware company nó rất là complicated, even more so than cái tụi software, tại vì hardware nó còn có like a hardware layers. Between hardware layers, there's like like a bunch of different things, like people who own game circuitry and people who actually own the supply chain. Nhưng mà mình chỉ simplify là có hardware, but within the software team nó cũng có là like people working on the UI, people working on the embedded system, working on the firmware, and then sensor reliability. So lúc mà cái summer mình làm ở Amazon là down about nghĩa là trên 20 different team để mà release, have to work together and have to do their job correctly.
in order for a software update to be able to like push out to millions of Kindle devices. Cho nên rất là cần thiết khi mà product manager phải làm việc với mấy bạn technical program manager, là những cái người này là sort of working across 20 or more different team to set up backlog and making sure that releases are on time. Người ta work with another function khá là interesting, nó gọi là QA engineer. Thì ở trong cái hardware company thì there's a lot of QA engineer, tại vì cái kinh nghiệm mà mình không biết cái kinh nghiệm, nhưng mà theo mình thấy thì hardware companies đa số sometimes hardware engineer working on a very specific component của một cái hardware component, or like even the software team too. Nên khi mà nó cần có một cái người mà giống như là taking a step back and look at the product as a whole, cho nên mấy bạn QA là tend to be là at the bottom of the process, mà để making sure là whatever cái hardware team hay là software team build nó make sense as a user. Thì cái process, cái này là oversimplify, nhưng mà giống như là sau khi a bunch of working backward document như là press release, product, like cái pricing strategy nó get approved by leadership, thì cái bạn TPM là phải really drive the entire release. So like PM with all the strategy and maybe some of the design, and then all the execution gonna be carried on by mấy bạn TPM. Xong rồi cái during cái process thì có mấy bạn engineering manager là manage, like a bunch of software engineer working with TPM để mà drive cái release. Thì sometimes thì every once in a while nếu mà có những cái roadblock thì người ta nói cho PM biết để mà unblock cái development team và drive cái release forward. Và thì cái summer đó thứ mà what happened là every single internal milestone ở cái lab 126, at least là cái project mình work on, every single milestone là bị missed every single time. Các bạn có thể imagine là khi mà làm software for hardware companies, người ta có rất là nhiều internal milestone. Như là software, theo kinh nghiệm của mình thì maybe người ta có like some sort of dog food environment, người ta có some beta, and then, eventually like production. Nhưng mà tụi hardware company người ta có a bunch of smaller bây giờ không có nhớ nổi, nhưng là smaller internal milestone mà để mà make sure là cái hardware release schedule nó make sense, right? Tại vì các bạn có thể imagine để mà tụi cái team hardware thì người ta không có follow cái gọi là agile được, tại vì người ta phải follow some sort of waterfall methodology. Nghĩa là người hardware engineer cũng phải design a certain design and then phải gửi back to China để mà người ta manufacture cái piece đó và gửi lại, thì the whole thing can take a long time. So không có phải giống như tụi software là cứ mỗi một tuần cái run cái update, tại vì tụi hardware mỗi lần update là nó meaning là a whole new devices has to be shipped and has to be produced. Cho nên tất nhiên các bạn cái tụi hardware nó có cái schedule của nó, and then software team also have their own schedule, and then there are 20 different team. Cho nên cái there's always things để mà coordinate, và absolutely là sẽ có người nào đó không làm cái job của người đó, hay là sẽ có người nào không có hiểu người kia làm thế nào, rồi và things sẽ fail. Rồi also là khi mà work on hardware thì nó có một cái problem nó gọi là supply chain problem, sẽ có thể có những cái thứ mà nó beyond cái control của cái company, mà nó có thể make cho cái the whole release get delayed. Rồi cái câu hỏi tiếp theo, cái second piece I want to address là in cái scenario này, in cái công ty hardware company, software team whatever, working on hardware product thì PM phải technical hay không? Thì cái câu trả lời ở đây là PM cần some sort of some technical, nhưng mà chỉ đủ để mà maybe like contribute to design discussion with engineer, để mà at least là understand cái engineering trade-off. Tại vì as a PM you have to do a lot of these things. Có thể tại vì software engineer người ta working on the problem, sometimes cái some technical decision người ta made as an engineer có thể có some sort of like effect on cái product on the user. Thì PM ở đây thì chỉ cần technical đủ để mà talk through những cái trade-off này, chẳng hạn như nếu mà mình I don't know
increase the number of API calls for this product to X amount thì sẽ gain được cái gì đó, và nếu mình reduce cái này thì gain được cái đó, thì cái là hiểu được cái trade-off between different decision, technical decision, và how can that like affect cái product in general. Thì this is how the PM need to be able to address this. Và một cái điều khá là interesting của cái bài học này nữa là cái PM ở Amazon, at least trong cái experience của mình, cái team của mình là focus on cái vision và cái design a lot, nhưng mà sort of hands off during the execution process. Cho nên during execution process thì sometimes the things come up thì cái PM sort of like hands off after the design is done. Cho nên nó make cái decision making process a little bit slower, or like whenever the PM get pulled in thì người ta phải context switch to whatever cái decision mà tụi TPM và EM have to make. So there's some sort of cost of doing things that you don't normally do as well. Cho nên cái summer đó thì a lot of things go wrong và end up being delayed. Thì cái lesson đầu tiên mà mình muốn nói với các bạn ở đây, cái là extra lesson, thì đa số là good PM thì có thể talk about a certain product as a high level, just like how like good PM at Amazon or Lab 126 does. Like người ta really good at talking about press releases, working backward document, thinking about the engineer, thinking about the customer, and how would the product impact the customer and the company as a high level. Nhưng mà mình nghĩ là great PMs là should be like comfortable at both articulate the big picture, like talking about how the product look like, how the product strategy look like, how it fit into the whole ecosystem, and at the same time phải also equally comfortable để mà refining cái small details, để making sure là có thể working on được những cái like little details related to the progress, engineering progress, and all those things. So that's the first lesson. Again, cái này chỉ là cái experience của mình thôi, mình không có nghĩ nó là it might not apply to a lot of scenario, nhưng mà in general là PM phải good at both like high level picture and also at the same time willing to dive deep into the detail and working with engineers to get things done. Và cái đó là cái điều mà không có happen ở cái summer đó. Người ta rất là giỏi về strategy and design part, nhưng mà sort of stay away from execution, and that kind of causing a lot of problems on cái release. Cái story thứ hai mình muốn kể cho mấy bạn là cái story này thì là lúc mình làm việc ở một cái startup. Cái startup này khá là cũng nhỏ thôi, cũng cỡ 600 tới 700 người trong thời gian mà mình làm. Vẫn là startup, rất là I mean, been there for over 10 years. Haven't IPO yet, chưa có lên sàn chứng khoán, unfortunately, nhưng mà eventually they will. So mình làm việc ở đó khoảng 2 năm rưỡi. Thì cái company này nó là much more smaller company so mấy cái company mà trong cái câu chuyện mình sẽ kể cho các ngày hôm nay. Thì vì công ty rất là nhỏ, cho nên mỗi một cái người PM á là người ta own một cái end to end of cái product line. So first of all, like Ignite là nó như similar to Dropbox hay là Box, right? Nó có một cái file sync and share sort of business, and nó có another like security and compliance business as well attached to cái file that mình help customer own. So mỗi một cái PM là own một cái the whole like end to end một cái set of product. Thì các bạn có thể thì mình work on cái desktop app, which is like things that running on people computers and people laptops. So another interesting about cái desktop app này là nó là the most used product, just because of how how close it is to mirror the native OS. So for example, nếu các bạn ở trong các bạn xài Windows thì your Explorer thấy like a little box. If you use a Dropbox or a box, you can see there's a little drive, and then that sort of make you think that this is something in your desktop. It's owned by the OS, but it actually a feeder into the whole like cloud system. So cái desktop app là nó là one of the most used product. And then cái another piece nữa là người PM thì người ta own cái end to end của một cái product, thì người ta own both cái roadmap
và both cái design execution as well. Tại lý do không phải là tại vì người ta giỏi hay gì hết, tại vì công ty rất là nhỏ, không đủ người, cho nên PM phải làm hết tất cả mọi thứ. Thì PM ở đây khá là generalist, nghĩa là làm việc directly with customer, working directly with customer success manager, và sometimes as a PM và các bạn cũng có thể bị pull lên những cái mà support call. So SE ở đây nghĩa là như là support engineer, chẳng hạn như là customer are very angry about certain things, the product doesn't work or it's really slow. So sometimes support engineer at Ignite also like pull product manager away from the work they're doing and jump on the call and try to explain things. And then vì cái team rất là nhỏ cho nên PM phải làm luôn cả data analysis. I mean, if you like, but it's not in a core responsibility, but the PM, cái sort of general idea đây là PM own everything, and you don't expect to do it, but you sort of trying to make a product work, so you end up doing a lot of things. Wear different hats in general. Thì cái process ở đây á, thì khá là interesting, nghĩa là PM ở đây á, là work with UX designer để mà work on cái mock. So for example, cái screenshot we would work on some sort of I think cái product nó gọi là Figma. It's pretty good. A lot of UX designers use it. So PM work with these UX designers to come up with a mock, and then they would use that mock and pass around to some test user, and then reiterate on the same mock. There got a lot of the feedback session with user and engineering to refine on the mock, and gonna come up with some sort of higher fidelity markup. Some like PMs would have to write user stories, a user story thứ như là as a user I have to do this so that XYZ can happen, and then engineer would write code. The process is kind of involved between engineer and PM anyway. So after cái feedback session, cái mock design, thì mọi người kind of like understanding what the product means and what problem is trying to solve. So PM would have to just write directly user story, and engineer directly start coding right away. And during cái process đó thì PM có thể đi around and unblock engineering and unblock designer. So that's a process in general. So cái takeaway của cái slide này là gì, là company rất là nhỏ, mỗi PM own một cái end-to-end of the product line. PM thì công ty nhỏ nên PM end up doing like both road mapping and design, working with an interface with a lot of different functions within the companies. Rồi sau đó rồi cái process thì PM với design working on a mock, and then go to different feedback session, and ending up with something that we're gonna build. And then PM with user stories, engineer with code, and that's how it goes. And then there's no TPM in this company because it's so small. Chỉ có PM thôi. Thì cái điều khá là interesting about cái câu chuyện này là cái the whole, là các bạn có thể thấy mình kể chuyện là PM rồi development teams, engineer, UX, QA, infra, kind of like rất là tight together, working rất là tight together, collaborating from the beginning, and then during the process, and then shipping it. So cái project is one of the most like successful project in terms of how like timeline, the delivery timeline. There's no roadblock. Everyone understand each other and things get moved pretty quickly. But whereas cái story đầu tiên mình share thì PM sort of tend to be on the vision and the design phase, but then leaving the execution. But then ở cái câu chuyện này thì PM working on both vision, design, execution flawlessly. Product ship on time, and everything. So anyway, so the second question là how technical should the PM be? Thì in cái scenario này á, thì to be honest là PM doesn't have to be very technical at all. Các bạn có thể thấy là PM work very closely with the UX designer to sort of come up with what the product should look like and what problem it's trying to solve, and answer những cái question rất là basic, là mình không cần phải technical ở cái trường hợp này.
Rồi các bạn cũng có thể thấy là PM ở đây vì rất là broad, nhưng bạn không có gọi là spend time working with development team like a lot of time. Các bạn actually work with tụi like the rest of the organization, like customer success manager and other people as well to get their feedback. And sometimes các bạn go on call with customer directly để mà get feedback. So cái technical ở đây thì not a lot, nhưng mà what it maybe means là technical as a customer, right? Like you need to be at least at the same level with your customer. Um, so how technical should the PM be? Thì cái này là I guess B2B products, so business to business. So technical here just means that you just have to be technical as your customer that you are selling or you working with. Thì uh, and then because company is small, so you're not doing a lot of different things. Anyway, so cái này là a very good story, right? Like, but then like, kind of interesting là cái usage for cái feature này nó fell flat. Like như là nếu mà nhìn cái usage line là cái như có cái sort of cái client path, right? Like initially there's some people using it and then just fell flat, like just go straight without anyone using it. So và kind of funny là lúc mà starting on cái feature này là a lot of customers coming in and saying this is the most wanted feature. This is something that they're going to use a lot. Basically like the frame as one of the most like gonna be the most wanted features. Nhưng mà khi mà ship and with all the tight collaboration, all the beautiful collaboration between the PM and the development team, the product ship on time, nhưng mà at the same time no one use it. So khi mà mình look deeper into the problem thì khá là interesting, tại vì cái the way mà cái Ignite nó set up đó là nó là like B2B, which is like business to business. So a lot of time cái what it means là cái vì nó là desktop app nữa, cho nên you have to really upgrade your desktop app for you to like use a new feature. Nhưng mà cái problem with desktop app là people don't often update their desktop app. Like when was the last time that you really update your desktop app? Whereas nếu các bạn working on web app, right? Web app thì các bạn có thể push update almost like instantaneously, and it can affect like sort of going through the whole like broad form within a few hours. Nhưng mà khi các bạn work on desktop app, các bạn có thể release like whatever, like how many new feature, how many new things you do. As the end user, you still require the user to actually update, upgrade and install whatever your desktop app to get to the latest version. So the first reason is desktop app is not very user just don't really upgrade their desktop. So which means that they cannot really use the feature, or even not aware of the feature. And then một cái nữa khá là interesting nữa là vì cái Ignite là một cái a very small company, right? Like nếu các bạn work có cả Google và Microsoft, các bạn làm bất cứ một cái gì đó đều có gọi là press coverage, and there's the millions of users that someone gonna finally catch it and write an article about it, and people gonna know about it. So và các bạn also mấy company nó có rất là nhiều like budget for marketing. So khi mà mấy company đó người ta làm bất cứ cái gì, there's always like a guarantee that a million people are going to use it, right? Like for example, Microsoft, anything that you do automatically impact like millions of people. Same thing with Facebook and another company as well. We are igniting with us. It's just so small that any new things that you do, nếu mà các bạn không có actively advertise for the feature, if you don't actively, sort of going on a road trip and, sort of telling people about your product, working with customer success manager and, telling about a product to work with the customer, most of the time, no one really know about it. The Ignite is very like a very small and no-name company. So even if the development teams do a great job at developing everything, but then if you don't advertise it, no one's going to use it, no one's going to heard of it. So các bạn làm product manager, các bạn biết là có một cái there's like a funnel, right? Like there has to be awareness, there has to be I guess some sort of action, and you sort of recall, come back and use the product more. So the awareness is not there for this product, right? The awareness is not there for Ignite in general. And then I think there's another one. So basically to recap cái story này là
PM working with development team super closely, much better than the first story. So the product, as a result, the product shipped in time and everything. Everyone's celebrating. But it's interesting, like the usage that fell flat. There's like three different reasons why. So the first reason, for the nature of the product, desktop app is not very regularly updated by the user. So no one actually like updates to even see your product. The second thing, Ignite a much smaller company, so besides just building a product, you also have to work really hard to advertise your product. And then the third thing là how do you advertise your product? So at Ignite có những cái bạn gọi là customer success manager or customer support manager. Những bạn này là work very closely with the customer. So normally what you do is you should talk to these people, because they are, they spend a lot of time with the real customer, the real user that use your product every day. So you, as a PM, you should spend some time with these folks outside of your development team to talk to them and, like talk about the product and explain what it does, so they can come back and talk to their customer who are the real user. Then during the process này, thì even though the PM and development team is great, nhưng mà cái PM ở đây, which is Lemon, sort of failed to talk to the rest of the organization to make things work, and as a result, the usage is just not there. So the lesson ở đây là gì, là cái success recipe for one company may be very different for others, right? Like if you company Amazon, for example, require success like ABC, or the same ABC bringing to a different company like Ignite, for example, it will not be successful. Và mỗi một cái company có một cái different success recipe khác nhau. Và another point nữa là để mà một cái product successful, or even not a product, just a feature to be successful, sometimes it requires more than just a development team. So more than just engineering and UX designer and PM. Sometimes it require like customer support engineers, customer support manager, marketing, very important, or like even basically the rest of the organization sometimes have to contribute to the success of the feature as well, like not just the development team. But cái này also cũng một cái telling là cái product development process, về cái chủ đề của ngày hôm nay, although nó important, nhưng mà nó may not be like, it's not the only thing that's gonna be like dictate the success of the feature. It's also other thing as well, because even if you have a great development process, the great relationship between PM and development team, things can go wrong and no one can end up using your product. So there's another second piece to it as well. So what it means as a PM là các bạn phải wear multiple hats, which means là các bạn phải comfortable để mà làm những cái thứ mà nó sort of kind of different every day. Like it doesn't have to be execution, it could be like customer interfacing, it could be data analysis and a bunch of different things, but willing để mà dig into the detail and make things happen. So the great PM tend to be the great executor, and enjoy solving problems and wearing multiple hats, doing whatever it takes to get things done. So this is I guess cái này là cái bài học thứ hai mà mình học được từ cái I guess cái failure này. Rồi bây giờ có đây câu chuyện cuối cùng. Câu chuyện cuối cùng thì cái này related to Microsoft, là cái company mình đang làm. Thì so cái team mà mình đang làm ở Microsoft, thì cái team này họ làm work on một cái gọi là một cái co-authoring platform. So co-authoring is các bạn có vào Google Doc or like Office online, you can see your coworker or whoever in the same document. You can see the cursor, you can see the typing that they are typing, or in different cases you can see basically the collaboration. So cái idea ở đây nghĩa là bạn có thể thấy được cái changes made by others like in a very fast way, like super low latency. So cái team mình work with là họ own cái framework và một cái platform để mà mấy cái application khác có thể take cái framework đó và mang về cái app của họ, để mà họ gọi là enable
co-authoring. So for example, các bạn thấy on the left side có product mới người ta gọi là Microsoft Loop. It's kind of brand new. The name is kind of interesting. We spent a lot of money on that name. Nhưng mà cái idea là cái loop là một cái new workspace for small teams and I guess millennial or Gen Z is a target. We are trying to like get things done and like in a very fun and interactive way. And then so cái app này uses cái platform và cái service của cái team của mình làm để mà build những cái mà like you can see the cursor which you move, you can see your move as well, you can see the I guess people on the left moving in, you see where your friends are, or your co-workers are, your friends are, your teammates are at the same time with others. So and then on the right side có cái Microsoft Whiteboard chẳng hạn như là các bạn on like this is very popular among like companies during the pandemic. Khi các bạn muốn gọi là whiteboarding một cái session, right? When you are in the call, you can start the whiteboard right away. You can draw things and you can and the others participant in the call can see that instantaneously. So cái idea là same thing, right? Thì các bạn có thấy là hai cái product nó totally different. Một cái product là co-op in the term of typing. The other product is in terms of like drawing and seeing presents and seeing where the cursors are. So và cũng dùng the same thing. So cái team của mình là nó own cái framework để cho cái application build cái experience này. Thì at the same time là cũng own cái platform. Thì cái platform ở đây what it means là cái service. And also the storage layer to back up this content. Like you need to store these collaborations somewhere, and the platform will provide the capability đó. To get context that we already talk about it. So platform provide storage and collab services cho mấy cái Microsoft app. Okay. Cái thứ hai nữa là PM ở đây thì own cái roadmap, own cái product requirements, and then also có một cái process các bạn chắc các bạn cũng biết là nó gọi là OKR planning. If you don't know about it, Google, there's a lot of this is more sort of a way to plan I would say like organize your planning in an outcome focused way. So OKR chỉ mean là objective and key result. So Google kind of do it, Microsoft do it. Not sure if Facebook does it, but cái idea là một cái development team sort of plan cái the next quarter or the next semester or the next year based on some objective. And then based on for the same objective, you may have multiple key results, measurable and actionable and all those things. So các bạn có thể read more about it, nhưng mà nó chỉ what it means here chỉ là planning thôi. At the same time thì PMs ở cái team Microsoft này thì sort of represent the customer voices in many of the cross-functional teams meeting. Tại vì các bạn có thể imagine là Microsoft is a huge company. Mà để mà có a lot of like multiple smaller team that own một cái specific piece. For example, just a very basic example. Cái company vừa rồi, cái story thứ hai, Ignite, một cái maybe là một cái API or like một cái service có thể own bởi một engineer. Like there's literally one guy that own it. Nhưng mà ở Microsoft, that one guy become the entire team to support it. And cái lý do là tại vì Microsoft dealing with like a much larger scale compared to Ignite, right? Like they have tons and tons of customer, so there's a lot of things that you need to do, you need to be able to support your product. Mà cái what it means là PM phải work with many different people from across the organization. Sometimes also like your internal partners, external partners as well, and then continuously represent the customer voices, because các bạn sẽ be surprised that sometimes the customer voices kind of get lost during the process, and some people may just don't really like aware of it. So PM in Microsoft sense represent customer voice in all of these like cross-functional team meeting, or stick to the scenario and try to help everyone understand, gain clarity about the requirement. The process ở đây là PM would gather requirements from customer, and I work with both internal and external partner. So this is kind of interesting, right? It's different from the other two, because
cái product của mình work on là cái platform. So basically what it means là cái app chat would use my product to build the experiences. So they own the scenario. I don't own it, but then I provide a capability for them to do it. So các bạn phải work with a lot of internal partners. For example, Microsoft Loop is a partner, Microsoft Teams is a partner, Whiteboard is a partner, OneNote is a partner. So there's a bunch of different people that want to use your product, and they are all internal teams, and so you have to like talk to them and try to make sure that the things that they need also like appear on your roadmap. At the same time, sometimes các bạn có thể work on external partner as well. Tại vì nó là platform, cho nên chẳng hạn như Microsoft has a really good and friendly third-party developer sort of ecosystem. So I work with external company as well. So like maybe Adobe or some other companies also want to like put co-auth into their product, and they want to store it on Microsoft, right? So the idea here is you come back, I work with both internal and external partners. Các bạn phải work with engineering manager để mà làm cái OKR planning. Again, it's just another way to plan the product, plan the backlog for the next for the future. This tend to be in a very objective way, like trying to make sure that everything you do is rolling back to an OKR. Còn cái đó là khá là interesting nữa là rất là phụ thuộc vào cái feature hay là cái project mà các bạn làm việc với, mà người product manager phải do a lot more additional conversation to get cái product requirements. So sometimes cái feature nó come very clear, just like like a second story, like very clear, like you know what to do. Sometimes the feature come in a really like ambiguous way, so you sort of have to like talk to multiple people and understand what that means for your platform. Tại vì chẳng hạn you have like a few partners asking for very specific things that they care about. Nhưng mà các bạn là PM for platforms, so your job is really to have to understand the requirement from the partner number one, and then think about how you're going to build something that is not only be used by partner number one, but also by the rest of the partner, or maybe future partner as well, not just the first partner. Because and then another thing nữa là PMs at Microsoft has multiple level, so depends on your level. You have to work on a lot of executive review, or you have to help with execution to get things done. So I guess the takeaway from cái slide này là cái team and work with Microsoft, the platform team, working with both internal and external customer. Internal customer meaning Microsoft apps want to use our platform to build co-auth experiences. External partner meaning like external companies want to build co-auth experience and store on Microsoft like storage. Rồi các bạn PM phải là planning, phải là roadmap, product requirements, and try executive review, help with execution. It depends on the level. So that's the idea. PM also like wrote product requirement document as well. So like things like this is what a problem we're trying to solve, and this is what feature look like. Thì cái khi mà mình work on cái product này thì cái product eventually ship, nhưng mà without sharing too much into details and sharing things that I might not be allowed to share. Cái idea là team của mình like ruthlessly cutting things during the process. We're trying to do trying to prioritize the short-term capability to make sure that we have something that can support, like Microsoft Loop, Whiteboard, a bunch of different products, try to help them ship the product out. Nhưng mà cái problem là những cái decision là mình made initially to support this short-term capability, ending up hurting the long-term strategy plan across the ecosystem. So again, go back to the point, Kayla, things about trying to make sure that you do things for partner one, partner two, and you sort of forget how would that impact your platform, and how would that impact like future partner coming in, and how your platform will evolve and grow. Thì cái câu hỏi thứ hai là how technical should the PM be? Thì ở cái scenario này, câu chuyện thứ ba này thì you need to be fairly technical. Tại vì
you have to be as technical as your customer. Like that's a sort of a bare minimum. Nhưng mà cái vấn đề là cái your customer in this case or other development team. Your customer in this case is, engineer, maybe engineering manager and different team trying to use your product. So cái này nó require not only cái understanding of how the end user going to use the product, but also how a developer, how another development team use your product to build experiences on top of it. Cho nên nó rất có technical. Nó require both like end user sort of understanding and also like technical understanding of how technical team going to use your product. Tại vì Microsoft is a big team, sorry, big companies. Cho nên cái sometimes là bạn phải as a PM you have to represent your development team to partners, internal partner or external partner. Tại vì có thể là your technical lead or your EM may not always be free and go to this meeting with you. So initially, like all the initial conversation or the initial introduction, sometimes only a PM goes to this meeting and try to represent your team. And the last piece is kind of universal. You have to be technical enough to contribute to the design discussion, engineering, and understanding all the trade-off. So cái này kind of special. And again, also like disclaimer là cái experience của mình ở cái as a product manager for a co-op platform Microsoft không phải là một cái whole like representative of what other PM Microsoft do. Like there may be other PM Microsoft who are very, like working on like front end facing feature that may not really require you to be technical, but it just happened to be that this product really require you to be technical to get things done. Thì cái sort of lesson ở đây thì not really a lesson but more like from từ mình kinh nghiệm của mình thì mình thấy là Viet PMs like usually like the one that really deeply understand the customer needs. Nhưng mà great PMs are people mà rất là like always like really passionate problem solver and always like continuously trying to strive and make things better. And then what it means là not only you have to like satisfy the current user need, but you also have to anticipate what your customer will ask in the future and how certain decisions that you make for the short term may impact the platform for the long term. It's really important. That is sometimes if you so focus on execution, which is great, good things happen. You also have to at the same time, like making sure that whatever you do now or what is the impact of that gonna have on the platform and on other future customers as well. And that's sort of, I guess, separate between good PM and great PM in this case. Okay, so that's it. Ba câu chuyện mà mình muốn chia sẻ với các bạn. Again, like cái này là copy from cái slide đầu tiên là ba cái takeaway. First of all, there's no one universal way of how companies view product. Okay, product development process. The difference between companies to companies depend on the sizes, depends on the product that you worked on. You can have very different process. Second takeaway là product manager là một cái very like I guess a very broadly defined position. Mỗi một cái company nó có một cái different planning rituals and it's require different numbers of cross-functional teams. So team company mà nhỏ thì require less coordination and I guess you have to do different things. But then company mà big thì you have to do a lot of alignment. You have to do a lot of cross-functional team work to make sure things are aligned and get things done. So again, two people can have the same product manager title, but they have maybe like a totally different responsibility and different, day to day at work. And it really depends on the product, depends on the companies that I worked at. And then the last piece là PM should be technical. Yeah, cái technical ở đây không có nghĩa là phải write code. Technical ở đây, the bare minimum là you really have to understand the trade-off, or just at least to be as technical as your customer to be able to work on products. Các bạn thấy là trong ví dụ của mình thì ví dụ đầu tiên thì you have to be somewhat technical. Ví dụ thứ hai thì you don't really need to be technical. Cái story cuối cùng thì you really have to be technical. So it really depends on the company, depends on the development process, depends on
kind of product that you worked on. So cái technical này rất là different between PMs. And then cái này another thing nữa là this is like a bonus. Mà mình cho thêm nghĩa là ngoại trừ ba cái takeaway thì các bạn biết được là there's like 3 learnings that I learned throughout my careers, and hopefully it's useful. And it's sort of backed up by the story I told earlier. Nhưng mà cái idea chỉ là PM thì should be comfortable talking at a high level at the same time. Like comfortable, dig deep into the details and try to get things done and dive deep into the small details. And this is from what this is kinh nghiệm của mình khi mà làm việc với rất là nhiều PM. Thì this is one of the best thing you can do as a PM is, you can, because your position is so like central to a lot of things. So you work with so many different people. So sometimes you have to dig deep into details. Sometimes you have to be very like at a very high level sort of attitude. You cannot really go deep into things. The second lesson là cái success recipe from one company is very important. may not be the same with others. And not require more than just a development team to get things done. Require more than just the whole like whatever product development process. You can have a great product development process, but if other team is not really cooperate with you during the process, you may not have a successful feature. You may ship things really fast, you might build things really nicely, but then this may not be a successful feature. Then get great PM in general is enjoy wearing multiple hats and digging to make things happen. Like the last lesson more about like great PM have to work on the current needs. At the same time, you need to be able to anticipate future needs for your platform, or like one decision that you make now can have a ripple effect into the future. So great PM should be able to identify those decisions and making the trade-off. Sometimes it could be you making the same decision either way, but at least you are aware of it and you have a plan to address it in the future. So those are the things that I learned. I guess 3 learning. But yeah, I think cái này chỉ là I guess this is it. This is three takeaway and 3 learnings throughout my short career, and hopefully it will be helpful for các bạn đã hiểu được là PM sometimes doesn't have to be technical, and then also at the same time PM may be doing very different thing, and không có company nào là nó có the same sort of product development process with the other. It really depends on the product, depends on the company, depends on the culture. But yeah. Okay. Wow, thank you so much for sharing. Em cảm thấy những cái phần chia sẻ của anh vừa rồi nó đều rất là hữu dụng ấy. Thì em rất là appreciate khi mà anh có thể chia sẻ cả những cái ups and downs. So it's not only just the ups and what's the great thing of being a PM, and also just down, especially khi mà anh chia sẻ về cái phần mà nói về hồi trước anh làm ở Vietnam mà gần như là không có gặp được một cái milestone nào. It's like never hit a milestone and miss everything. And also sometimes ship fast also come with a trade-off of long-term strategy being violated. Em nghĩ là có rất nhiều bạn cũng sẽ có câu hỏi cho cái phần chia sẻ hôm nay, và cũng đã có một vài bạn đã submit câu hỏi qua trước khi tham gia chương trình và trong Slido nữa. Thì em nghĩ là mình sẽ break khoảng tầm khoảng tầm 3 phút. Trong lúc mà break thì mình cũng muốn cho các bạn biết được là nếu mà các bạn muốn có câu hỏi đặt cho anh chị thì có thể raise hand, unmute và mở cam để hỏi trực tiếp luôn. Trước khi hỏi thì đừng có quên giới thiệu tên và vị trí công việc hiện tại của bạn. Ngoài ra thì có phần chat của Zoom và phần chat của YouTube Live để bạn có thể hỏi trực tiếp. Với YouTube thì ban tổ chức sẽ gửi câu hỏi về cho bên mình để mình có thể hỗ trợ các bạn hỏi câu hỏi đó. Ngoài ra thì mình cũng có Slido ở đây để xem các câu hỏi của bạn, và mình sẽ chọn ra những câu hỏi mà nó relevant nhất cho cái buổi trò chuyện ngày hôm nay. Anh chị đã sẵn sàng trả lời câu hỏi đầu tiên chưa? Yeah, thanks. Start off, what's drive you to be a product manager? Thì mình
Well, cái này là through trial and error. Tại vì lúc mà mình học electrical and computer engineering, là mình muốn become a hardware engineer, muốn become like I don't know someone who work on like hardware products and working on like become an electrical engineer as a hardware company. Đó là cái goal của mình khi mình đi học. Nhưng mà khi mà mình starting cái first internship at Intel, I'm not trying to like talk shit about Intel, nhưng mà in general khi mình for the first internship thì mình học được là cái cái hardware engineer position rất là different. Nghĩa là you working on a very silo thing, so you're working on a very like specific component of a product that you sometimes you sort of lose sight of what it means, how it's going to contribute to the big picture. Cho nên khi mình làm việc ở đó thì mình thấy là có thể là làm engineer kind of not that fun, at least for me. Xong rồi cái mình thử move on to another thing, maybe là mình tự lý luận là maybe là tại vì hardware company is different, so mình try to find another like software engineer internship. So mình work at Cisco the next summer as a software engineer. Turn out almost the same thing. It's maybe it's a little bit better compared to hardware, but then again you're still like focusing on the same thing and you don't see the product as a whole. Thì sau đó rồi mình mới eventually là okay, try out Amazon as a technical program manager. Not exactly a product manager yet, nhưng mà at least I learn about the things at a higher level and eventually realize that mình thích cái product management position better. So that's why eventually I work like finally like the first like full-time job is a product manager position. Nhưng mà cái idea chỉ là product managers sort of have the ability to working on both the vision of the product. So you really like set the vision of the product, and then you help define what it means, and how you can build something that is better, why your company should do it, and a bunch of different things. So like you do the vision thing, and you also work on the design. So PM also work with engineer, work with designer to come up with the design of the product. How are you going to tell the story about a product? And then eventually you also have a chance to work on execution, which is like, try to get the product out and how do you make sure that things work correctly. The PM is one of the rare opportunity that allows you to be, in the intersection of all those three things and be central to those. And you, I guess, learn a lot. You work with so many different people. You get things done by the help of others, and cái aspect are really like exciting. Wow, thank you for sharing. I guess I can relate of how things been siloed for when you are like getting hand dirty and actually doing the coding. Cũng có một vài bạn mà em thấy các bạn ấy có một câu hỏi là nếu như mà các bạn ấy does not come from like a technical background, for example, they don't have like a 4-year degree or a master degree in computer science or anything IT related, what are like the top 3 technical knowledge or skills should a PM learn for effectively cooperating with a technical team? Yeah, that's a good question. So thật ra là I guess có hai cái piece to that question. The first piece là do you really need a technical bachelor to become a successful PM? So the answer is no, you don't need one. Tại vì khi mình làm ở 3-4 công ty rồi, mình thấy là sometimes there's a lot of scenario là những cái người PM leader là having like a technical background. There's a lot of those, but at the same time there's equally the same amount of people who have zero technical like bachelor degree or certificate or whatever. So có một số người học like for example cái ông like corporate VP của mình ở Microsoft là ông đó là something about biology, like something like economic or something, and then like with only the bachelor, that's it, and then end up become like a CVP of a very like as a very big tech company. Cho nên cái idea ở đây là các bạn không cần phải có một cái bachelor degree để mà really become a PM. Nhưng mà nếu các bạn, một cái vấn đề là nếu mà các bạn có cái technical background thì the first PM job will be easier to get. Nhưng mà các bạn không có thì maybe yes, the first one may be a little bit harder to get compared to people with some technical background. Nhưng mà cái idea ở đây là mình nghĩ là
khi mà nhìn resume, khi mình like interview or like looking at resume for PM in general thì mấy bạn nào mà không có technical background hoặc là không có a lot of experience thì các bạn có thể dùng những cái mà side project, dùng những cái mà things mà các bạn làm on the side mà để mà các bạn act as a PM in those like project và các bạn put that on the resume. So that's going to help you with like getting the attention with the interviewer and or like getting into the door. Nhưng mình nghĩ là và again like nếu mà hỏi technical skill gì để mà be effectively working with development team cũng hơi khó, tại vì cái PM nó kind of like các bạn phải biết một thứ một chút trước đó, cho nên nói chung là cũng không biết là cái gì là quan trọng nhất, nhưng mà mình nghĩ là nó depends on cái product. Again, like, really depends on the product. Nếu mà cái product các bạn work on á mà các bạn cái functionality các bạn là nó more to be on the customer side, the design side, thì maybe các bạn có thể touch up on how to design a great product, like how do you identify the user problems and how do you build multiple different design that can solve the same problems, what are the trade-off and one of those things. So các bạn có thể work on cái đó, thì mình nghĩ cái đó là universal skill mà khi mà interview người ta gọi cái đó là product sense. Or like a lot of big tech company, they test for your like product sense. What it means is they usually test hỏi question như là design an elevator or like design an app for the blind, or like design an app for the elderly, or like for the kids. So cái the same idea là người ta sẽ hỏi những câu design question, và as a PM candidate các bạn phải answer that question in a very structured way. Cho nên maybe the most valuable like technical thing mà các bạn có thể làm là learn about like how to design great products. And then for the resume, các bạn nên put some, nếu các bạn không có like like actual PM experience, just like mình khi mình interview mình không có, nhưng mà mình put some sort of like project mà mình làm, mình act as a PM, so just put that in. Nhưng mà for mình thì dễ hơn, tại vì mình like có technical internship này nọ thì nó cũng dễ để mà interview. Nhưng mà nếu các bạn không có những cái đó thì find a project where you can contribute as a PM and do it. And then the second thing là nếu mà technical skill thì very important. Mình nghĩ là quan trọng nhất là chỉ là really understand design, like how do you design a product, because the same thing gonna be asked in the interview. Like for sure, people gonna ask you that. So maybe touch up on that too. Wow, thank you for sharing. Em nghĩ là nhiều bạn cũng rất là kiểu thắc mắc về cái phần technical ấy, tại vì nhiều khi nó it's a little bit like a gatekeeper that quote unquote prevent people from getting to product management. But I think this day and age, it's there's a lot of opportunity that people can pursue. Somebody have a question. Yeah, go ahead. Sorry, xin lỗi em. Anh có một cái phần thêm nữa thôi là cái technical nó là một cái đúng nghĩa là nó kind of like cái như là cái rào cản cho một số bạn không có cảm thấy comfortable để mà nhảy vào, nhưng mà cái the answer là nó không cần. Tại các bạn there's a lot of successful non-technical PM. Tại vì cái việc các bạn làm có thể là like like the product that you work on may not really require you to be technical, or the company that you work at may not require you to be technical at all. Nhưng không có sao. But also cái interview process, this is some for funzy. A lot of company interview khi mà người ta có một cái technical component đó, what it means là chỉ là like maybe one engineering manager or like one tech lead gonna talk to a PM for an hour. Và cái nó usually là các bạn không có phải code, like no expectation là coding, or like that. Cái câu hỏi thường chỉ là how do you work with engineer, and most of the time nó có một cái gọi là cái system design question, which is kind of similar to mấy bạn engineer khi mà interview hay được hỏi, nhưng mà cái expectation for PM is a lot lower than engineer. Các bạn should be able to converse in a conversation and and sort of discussion, but that should be good enough. And often many companies don't do that. Like for example, Facebook, khi các bạn interview, there's no like technical like route at all. Microsoft does have it, Google does have it, but Facebook for example has zero technical route. Tất cả chỉ là product sense and and maybe product execution and strategy. Nhưng mà overall really depends on the company. Các bạn đừng có give up nếu mà các bạn nghĩ là các bạn không có technical.
Yeah, no, that's amazing. Thank you for sharing. So I'm curious about like the current product discovery that you guys using at Microsoft. Mhm. Ờ, so product discovery là một cái big areas, nhưng mà not really depends on cái team. So for example, cái team mà mình worked on là platform team. So your product discovery really is talking to your partner and trying to understand what they're trying to do. Nhưng mà mình đoán là I guess cái product discovery here means that like when you try to build something, and how do you find out if you are doing the right thing, and like if what you are building is the correct thing, and how you do that, how you measure that. Thì anh nghĩ là có nó là một cái there's the multiple bucket, so and then multiple I guess categories. So there's a team at Microsoft that really all they do is looking at the target customer and do like extensive study. Usually the study will last for like a few months, and after it, that will be like a report. That will be like a design report or like a problem statement, whatever, and that's gonna be shared with the rest of the company. So, the big like there's like an actual organization that focus on just doing identify the target user. Usually, the target user is already identified, but more like looking at the target user and looking at their day-to-day work, and and try to do a lot of, I think what they do is they do a lot of interview, they do a lot of mock interview, they do a lot of mock up, and then they interview these people and try to get different result. But the idea like purely about research. So there's a lot of UX designer and there's maybe 1 or 2 PM, but all they do is just looking at a target user, decide how we do it better. The report now tend to be a long form, tend to be very extensive. But then there's another type of product discovery is for existing products. So that's oftentimes we run like A/B testing, but as an enterprise company, thường không có chạy A/B testing nhiều được, tại vì like if you do something bad and then people paying for your product and they see some like random button flying around, that's not going to be happy. So in general thì Microsoft có chạy A/B testing for some of the product, nhưng mà that's not very popular. Not something we do every day. It really depends on the product. And then I guess that's another thing is another way to do product discovery is looking at the existing usage. So, and that is for the platform team. That's what we do a lot. Sometimes the customers say they want something. You might another time another way for you to really understand how the customer using your product is to really look into your system and looking at the data, telemetry, to see like what does the users look like, how many API calls as a platform, like how much does it cost to service this, can we drive down the cost, because as a platform team, driving cost is also another thing that you can do to generate value. It really depends on the product. Again, it depends. Depend on product, depend on companies. Like Microsoft, not big, right? That can afford for like having a dedicated research organization. In my Advertise, like there's zero. There's only like a few people are trying to do that. So not really different. Okay. Wow. Thank you. So since you have both experience of working in startup and big firm, what is the difference in the product development process at startup and big company? Yeah, see, startup, to go back to product discovery, startup discovery is fast. Like they try to fail fast, they try to find something that works and they stick it on the wall. If it's thick, then it's continue to do it. If it's not, then try something out and throw it on the wall again. So get startup is much faster. Like the whole they try to remove like red tape. There are less dependency on other team. Tại vì cái team nó rất là nhỏ, không có like you don't have to talk to this guy or this team and get another like CVP approval to get things done, and this guy have to agree to. There's a lot of things have to be done in a big company. So company nhỏ thì like the whole process is very streamlined and you tend to get things done very quickly. Nhưng mà I guess cái downside là bạn phải you have to do a lot, and sometimes you kind of like don't have like a direction, like a clear direction of where you want to go, because like no one really know. Và một cái nữa là PM
startup có thể là good and bad at the same time, tại vì PM là very interesting, gọi là I guess a discipline, tại vì PM không, there's no like people go to school to study software, like software engineer, computer engineering to become a software engineer. Không có ai mà go to school mà study cái major là product manager to become a product manager. So if you join a big company, it's better in a way that you can learn the process, you can learn how other people do it, and then you can see like how that works out for you and maybe for others. Um, for smaller company, they're less red tape, you end up doing a lot more there, but at the same time nếu các bạn thích kiểu như là process oriented, if you like things have to work on a certain way, this is how we talk about it, this is how we would expect it to be, then maybe working at a startup is not for you. Maybe stuff always changing, and there's no like set rule or whatever, you have to make your own like decision and everything. On a big company there's a lot of things you have to get through to get a product out. Một cái service used to own by one person, now it's the entire team that own it. So you have to like imagine the number of people you have to talk to book things and get things done. So there's a lot of dependency on other team within Microsoft to get things done, and the process now a little bit slower. Nhưng mà cái good thing about Microsoft is the process is pretty well established. They're not a big company, when they had like PM since forever. Maybe they are the first one that have it. And người ta có những cái very good practice of being a PM, so you learn a lot. They try to learn all those things, and yeah, and getting a product out. And the good thing about Microsoft is even though it's slow, every little things you do have a big impact. It's like millions of people use it, so whatever you do automatically have a lot of people use. As a startup, you have to really fight for every single user. Yep, I can definitely relate. So I think there's like a follow-up-ish questions. This is, I think the question is, how do you balance between speed of shipping versus product quality? Yeah, cái này chắc là again câu nhỏ là it depends. Not really là that depends on what the product is and where you are on the product life cycle. For example, cái product mà nó so new, right? Like a very brand new product. So your goal is you should try to get people to use it. So whatever you do, try to make it, try to focus on that goal. Tại vì cái mà speed versus quality thì cái question đó nó kind of like not really like a PM question, nó more about a development team question, more like a product question. As a PM, what you should focus on is the problems, like what are you trying to solve, and maybe sau khi mà mình define được cái problem đó rồi, maybe cái question nó sẽ tự động trả lời cho cái một quality versus speed. For example, nếu các bạn cái product nó mới thì các bạn maybe là cái mình không biết, nhưng mà maybe cái idea là as a PM of the new product, maybe your goal is to get people to know about it, get people to use it. So it depends on, that's the goal. If that's the goal, then which one should you prioritize? You should prioritize speed, or you should prioritize quality. And I can make an argument for both. It depends on the engineering team, depending on the feature you're trying to do to get to the problem that you defined earlier. Còn ví dụ như là cái product nào established thì là có some user use it, there's a bunch of people using it, now you're just trying to put in like maintenance mode and make it better. So the question now we think we haven't tried to increase cái, I guess, like retention rate or recreation or whatever. So with that, then if the PM define that's the goal, that's the problem, then maybe maybe not go back to like maybe quality is better now because you have like tons of people use it. So cái quality versus speed is a really interesting question. Nhưng mà nó seem to be like not a PM question, more like a whole like development team question. But the PM is really to define what the problem is, and depends on where the products are in the life cycle. And then I guess as a team, everyone decide on which one you should go. Yeah, I think we will have time for the last questions. Is a little bit of a macro questions. So this question is, do you think Vietnam is falling behind in terms of product mindset or product sense comparing to Indonesia, Singapore? I would kind of extend it to APAC.
area countries, so Asia Pacific countries, and also another scope. So we have like one scope, which is APAC, and the second scope is the world. So compared to those countries, are we falling behind, and why? This is a big question. It is a big question, but I'm curious to get your perspective on it. Thật ra thì không biết là mình có phải là the most qualified person để mà comment on it hoặc comment on cái này không, nhưng mình không thật sự là mình không có biết like I don't really know much about the tech scenes in Vietnam or like in APAC, so it's kind of hard to make a comment. To be honest, I don't know. I actually don't know. Thường á mình theo maybe trả lời general, maybe like cái điều mà mình thấy ở một cái gọi là maybe like a healthy tech ecosystem là you have to have like big companies that doing things at a bigger scale. Like for example, at Google thì I'm sorry, at Mỹ thì có như là Google, Facebook, Microsoft, that like very well established tech company and doing like their products already have like millions of users, and they always trying to move things and invest in new technology all the time. So at the same time, các bạn phải look at những cái another like mid-size company, là beside những cái big tech company đó thì còn những cái tech company nào khác không mà doing things maybe similar, maybe different, maybe like sometimes they solve a very like niche problem that no one really know about. So these are like mid-size company, and another one is they're like brand new startup. So this is like startup Series A, Series B mà được venture capital invested in. So I guess khi mà các bạn look at một cái ecosystem thì there should be like enough of these three players. There's like a big companies players, there are like mid-size company people, and maybe like company that is really not tech company but trying to get into tech. Also like fall into this category. And then the last piece is I guess the VC activity around like very small company, like that have a lot of money invested in this small company that may end up become really big later on. So I guess nếu mà các bạn look at một cái ecosystem mà có đủ ba cái players như vậy thì that should be a good ecosystem. Mình không thể nào mà comment được on Việt Nam hay là APAC hay là Indonesia or whatever, nhưng mà nếu mà that's how I would like evaluate a healthy tech ecosystem. It should be like all like those three, and they all growing, and yeah, no, I appreciate it. The answer is valid, and I think it's give us a good, I guess, benchmark-ish to look at in terms of evaluating if nếu mà một đất nước hay là một môi trường có đủ healthy để develop được cái product mindset cho mọi người hay các bạn PM up and coming không? Good. Actually, good point. That's another thing. Good anh nói thì anh mới nhớ là còn một cái nữa là các bạn nhìn look at how many people working in tech as well. Giống như là as a let's say you have like X people in the working age. How many of them are working in like services? How many of them working in manufacturing, and how many of them working in tech? So cái đó cũng là một cái another indicator. Tại vì sometimes khi mà người ta invest in, let's say like Google or like Microsoft want to open an office in Asia, like which one they would choose, right? They have to choose cái I guess the area mà có nhiều like I don't know, computer science grad, or like like a lot of university, like that produce technical student, like bachelor degree in comp sci or whatever. So then cái đó cũng là another factor too, how many people working in tech, and then also like technical university and all that also like another factor khi mà người ta decide to open an office. And another thing nữa là cái communication too. Like they also have to look at like how these like how like how easy you are to communicate. So this is one of the things that India is really well. I mean, mấy người India nói tiếng Anh khá là giỏi. I mean, compared to I guess other factors. So that's another factor too, like how easy it is to communicate with you and your whatever your local areas are. And I guess beside những cái mà ba thing mình nói rồi thì maybe còn like university and people in tech and I guess your English communication or whatever, and in general just communication skill.
Yeah, I bet. Well, I think that's the wrap for our webinar today. Thì em cảm ơn anh chị rất là nhiều vì đã dành thời gian để chia sẻ những câu chuyện và những va vấp cuộc đời khi mà anh ở trong cái ngành PM này. Đồng thời mình cũng sẽ chân thành cảm ơn tất cả các bạn đã tune in từ khắp mọi nơi trên thế giới, cho dù qua YouTube Live hoặc là qua Zoom ngày hôm nay. Các câu hỏi của các bạn đều rất là hay và có ý nghĩa, góp công trong việc khiến buổi webinar ngày chúng ta hôm nay thành công rực rỡ. Nếu như mà các bạn muốn tìm hiểu, học hỏi sâu thêm về lĩnh vực UX hay là PM thì có thể đừng quên subscribe cho kênh YouTube của bọn mình. Ngoài ra thì bọn mình cũng có một kênh Facebook group về Viet UX-PM, mọi người có thể access và tham khảo. Nếu mà các bạn có chủ đề hay, ý tưởng gì cho các buổi webinar sắp tới thì nhớ liên hệ với tụi mình nhé. Một lần nữa thì xin cảm ơn tất cả mọi người và chúc mọi người một khoảng thời gian Việt Nam là buổi tối, chúc mọi người buổi tối vui vẻ, và chúc mọi người ở bên Mỹ hay là đâu đấy buổi sáng, buổi trưa, buổi chiều vui vẻ. Ok, cảm ơn mọi người rất là nhiều nha. Các bạn.